Alo alo. Alo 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 alo. Rồi tiếp tục Kingdom Come anh em ơi. Cái gì nhỉ? Tập trước kiếm được chút tiền nhỉ? Kiếm trước chúng ta xem là người chơi hiện tại 9 10 10. Rồi mặc full giáp lại thôi. Ông nào lên YouTube tìm cho tôi cái chỗ của cái chỗ cái giáp thân của con kỵ này nó tìm ở đâu nhỉ? Tôi nhớ mỗi cái chỗ này. Giáp đầu rồi, còn giáp thân tôi không nhớ. Kiếm thánh Roger. Thanh trường kiếm của thánh Roger này là tác phẩm tuyệt đẹp nhất bàn tay của các thợ rèn thế kỷ 15 có thể tạo ra. Một thanh kiếm cân xứng hoàn hảo, phần lưỡi kiếm sắc bén cùng với mũi kiếm nhọn có thể xuyên phá bất kỳ loại giáp tấm nào. Tuy nhiên phần lưỡi kiếm có phần mỏng manh và do đó cần phải được bảo quản tốt. Ngoài hiệu quả của nó trong chiến trường ra thì thanh kiếm còn là vật tượng trưng cho địa vị xã hội của tầng lớp thượng lưu. Thanh kiếm thánh Roger này là một trong những thanh kiếm thánh mạnh nhất trong cái tựa game này. Và chỉ có những cái người mà hiệp sĩ gọi là như tôi mới có thể sở hữu được thanh kiếm thánh này, thể hiện một sự đẳng cấp. Không ai trên cái bản đồ này là có được thanh kiếm thánh này. Thanh kiếm này. Hết lực chấm. Chỗ này công thành thì có nhưng mà nó là theo cốt truyện thôi chứ nó không phải công thành thì kiểu ấy. Đánh cốt truyện thôi. Bây giờ tôi định làm gì nhỉ? Giết cỏ tận gốc. Mình đang ở đâu nhỉ? Mình đang ở trên này đúng không? À hôm trước đang bị bỗng du đúng rồi. Anh sắp dùng được cung bọn cung mình. Đây là đâu nhỉ? À kia. Định hình được rồi. Bây giờ đang là giờ này thì cũng chưa ai mở cửa đâu. Cứ ăn ít thịt khô đã. Rồi mình đang ở chỗ cửa hàng thịt.
Đây à. Move along, citizens. Move along. There's nothing to see here. If that's what you call nothing to see, I'd like to know what something to see looks like. By the keys of St. Peter, this is all I need. We'll have to send word to Sir Hanush. That might not be necessary. Who are you? I'm Henry of Skalitz, in the service of Hanush's Captain Bernard. I'm investigating the attack at Neuhof, and I think this could be related. Well, I'm the bailiff of Auschwitz. And I say we don't want any of that kind of trouble around here. What makes you think this has anything to do with Neuhof? One of the folk at the stud farm recognized someone from Auschwitz among the bandits. We have no bandits or murderers around here. Really? They say he had a limp? Shit. Well, allow me to introduce you to Limpy Lubosh. Thằng que này như bị giết rồi. Or all that's left of him. Bị giết rồi, bị mổ bụng. Sakra. Nothing's ever easy. I'll have to take a look around and ask a few more questions, if that's all right with you. You can take this mess off my hands and welcome to it. As for what else there is to find out, I don't know. But look and ask all you like. Henry giờ ra dáng một hiệp sĩ phết rồi đấy. Who was Limpy Lubosh? A poor crofter. He Cái này kept... bị lỗi này. How come he limped? He got that from some villainy or brawl a long time ago. Has he been up to anything suspicious lately? I don't know. The last few days he didn't go anywhere. He was home the whole time. But he always kept everyone in the village at arm's length. Thằng này giống như một thằng tự kỷ ấy. Did he have any kith or kin in the village? None. A loner he was. I don't know the last time I saw him with anyone. Game gì đấy anh? Kingdom Come em. Do you happen to know where he was on the night of the Neuhof raid? I've no idea. He kept his distance from other folk, so you never knew if he was away or holed up at home. Another thing about... When did you find the body? And did anyone see anything? Just now, and nobody saw or heard anything. I don't know how they could gut him like that without someone hearing him Moi scream. ruột mà không kêu một tiếng gì. I'm at your service, Sir Knight. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know nothing about it, but ask all you want. Không biết mấy cái ông công tước này nếu mà mình search tên ở CK3 không biết nó có hiện tên không nhỉ? À không. Chắc không có tên nhưng mà cái dòng họ ấy không biết có ở trong CK3 không. That man Lubosh who was murdered, what was he like? I didn't really know him. He kept to himself, even in the tavern. Have you noticed anything suspicious recently? Oh, come to think of it, he was in church yesterday. He was even talking to the priest Hôm and qua went vẫn còn đi to nhà thờ. confession. I was wondering what he was up to take to the faith all of a sudden. But I suppose no sin's too dark for God's mercy. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? I was coming from the tavern very late that night, and I caught a glimpse of someone entering the village. He looked like he was in a hurry. It was only a shadow against the sky, but after what happened, I wouldn't wonder...
Do you know anyone Lubos used to spend time with, relatives or friends? Not with anyone from the village. He used to sit in the tavern next to us sometimes, but he never said much. That's all. May the Lord watch over you. Good health to you. I've come in... Sir Hanush gives a job like that to a young fellow like you? Well, what do I... Chó này. That man Lub... He was a strange one. Always drinking. Không có Have gì you noticed nhiều. anything sus... I didn't see much of him lately. Not even in... Mọi cuộc know nói what chuyện Lub- đều I don't hướng đến think nhà he was home thờ. at all. Do you know anyone Lu... I really don't know. That's all. God be with you. Jesus Christ. Your clothes. I've come in the... I don't know how. Who was... You could see at first glance he was no good. Have you noticed... There wasn't Bên làng sight có vẻ or cũng không sound ưa of gì him thằng for a này. long time. And then yesterday, Nhà he thờ. turned... Ai cũng nói Do you đến know thằng what- này gặp thằng này đang ở nhà thờ. Do you know who Lubos used to... As far as I know. That's all. Take care. I am actually... I've come... Of course. That man... He was a Have you noticed... Well, no, I think... Do you know what Lubos... Not a clue. Do you know any... He was a loner. That's all. Take care now. Nói chuyện với mục sư. Ở đây à? Nhà thờ hướng nào nhỉ? Vào nhà nó điều tra. Trong đấy điều tra được à? What's this? Looks like someone's hit him very hard on the head. Could they have bludgeoned him to death? Đập đầu and trước. then gutted him? Oh, Lord above, they did a hell of a job on him. Must have been agony. How come no one heard anything? Judas. Judas. Looks like this is meant to be a warning. But for who? And why? Cướp biết viết đúng là Maybe lạ the hiếm. gang had a falling out. But a bandit who knows how to write isn't something you see every day. Ồ, lên cấp phá khóa kìa. A bed. Rồi. Tới chỗ nhà thờ đi. Mọi người đây giải tán này. Yeah. I see you know how to wield a sword, Father. I Một wouldn't cha have sư biết sử expected dụng that kiếm. from a man of the cloth. With a stick. I practiced with a stick. Reminder of my youth and days gone by. Không hiểu ông này ngày trước là cũng là một hiệp sĩ. The blessings of our Nhưng mà good có Lord be vấn with đề you, gì đấy Father. nên mới phải về đây. I'm here in the name of Sir Hanush of Lipa, investigating the massacre at Neuhof, which seems to be connected to a murder here. Can I ask you a few questions?
It seems Sir Hanush is employing children as investigators. But ask as you wish, boy. I hope this nasty business will be cleared up quickly. Did you know Lubosh? What was he like? Bit of a lost soul. Simple, rough fellow, but at heart I don't think he was such a bad person. Did you notice anything suspicious recently? My child. Hình như hơi All lắc luôn. sorts of Đợi tí, suspicious tôi things bật have cái been đồng going bộ on recently. People like khung hình Lubos lên don't know xem what sao. to do about it, and sometimes they do stupid things. That's really not a lot of help to me, Father. I'm sorry to hear that. Thỉnh thoảng đường truyền nó sẽ hơi chập chờn nên nó sẽ hơi lag một tí. Do you know what Lubosh was doing on the day Neuhoff was raided? Unfortunately, I do know. And I'd like to help you with your investigation, but I can't. What? Một linh mục khi mà nghe rửa tội thì không được I'm nói. bound by certain vows that forbid me to tell you. Vows more important than catching dangerous murderers? There are laws of God above the laws of man, son. And one of those is the sanctity of the confessional. Father, surely you can't be serious. There must be situations in which you can make an exception. There are things that apply always, no matter what the circumstances. And this is one of them. I've got no time for this. You might be happy to put people's lives at risk, but I refuse to, and I'll get that confession out of you by force if I have to. You're threatening me. You want to fight me? Cao hơn mà vẫn Well, thua. I never. Well, why not? Let's have at it. Quánh Right, luôn. let's do it. Farewell. Này thì mút chim đi này. Mút chim đi này. Này thì mút chim đi này. Mút chim đi này. Này thì thanh cao này. Huh? Hey. Well, I have to admit you're good. Or I'm getting too old for this. Either way, if you think you'll get confessional secrets out of me with your fists, you're badly mistaken, boy. You can hammer me to death if you like. I do want to help you, though. So Tối come nay to thì the còn tavern tiệu. in the evening, and maybe we'll come up with something. Cha bị đấm cho mẹ nhờn nữa. Toàn mấy cái đồ vớ vẩn đấy. Rồi bây giờ mới là giữa trưa. Chúng ta sẽ về nhà đọc chúng ta sẽ về quán trọ đọc sách một tí vậy. Tôi thuê phòng ở đây rồi đúng không? Tôi có giường ở đây rồi. Vào đây đọc sách tí. Phòng mình ở trên này. Thế lag cho anh em. Có ngựa có giáp thân nữa. Nhưng mà quên mất là 179. Ui thằng này nhiều tiền nhỉ. Thằng này tôi thấy cái thằng nằm đấy rất nhiều tiền nhé. Lúc thì đấy. Bảo dưỡng.
Sức mạnh đã được cải thiện. 9 gần lên rồi, chưa lên. Mày học quá nhiều rồi. Shit. Chào Tubi. Tuyệt vời. May quá chưa đi xa. The blessings of our Lord be... And with you, lad. Take a seat. I'm sorry I can't tell you everything. Giải đấu ra tay Maybe Bắc we có can rồi work kìa. something out. But first I'd like to hear something about you, my son. With whom do I have the honor? Where are you from? I'm from Skalitz. Oh. I'm sorry. What about your kin? They're dead. Oh, I'm sorry to hear that. Here. We'll drink to them. It must have been terrible. Terrible. It was terrible. It seemed so pointless. We had no warning. They just appeared and began the slaughter. God knows why. They killed anyone who didn't make it to the shelter of the castle. My parents, my girl, even the Deutsch who was on Sigismund's side. I didn't make it to the castle. I wanted to try and help my parents, but there was nothing I could do. Then I fled to Talmberg with the Cumans on my heels. They almost killed me. They slaughtered people in the surrounding villages. There was a pile of bodies in front of the church in Rovno. Folk who tried to take refuge there. Cái này đều thuật lại My thôi. poor child. And how did you come to get this assignment? I'd have expected Sir Hanish to send that old grouch, Bernard. Bernard. Enjoy. He did, but I found a witness and the trail led here to Ujits, so he sent me here to follow it up. Ah, well, congratulations. It's nice to see someone using their head to find things out instead of torture. We'll have to drink to that. Now the most important thing. What actually happened at Noyo? The good folks hereabout are saying all kinds of terrible things, but I take most of it with a pinch of salt. The rumours aren't exaggerated this time, unfortunately. The Neuhof stud farm was right. I'm sure they would have killed more, but the I see it's every bit as bad as people claimed. Dreadful. Well then, here's to those poor souls who had to die so pointlessly and so terribly. I've told you all about me. Now it's your turn, Father. You don't look much like our parish priest at home. I noticed you're pretty handy with a sword. I wouldn't expect that of a man of the cloth. You know what they say. The Lord moves in mysterious ways. But this is a bit more mysterious than others. Let's just say I haven't always been a priest. Fate led me to places where affairs were settled by force. These days, of course, it's just a bit of exercise to keep me in shape.
Well, we've had an agreeable chat, but now let's get down to business. So, about this confessional seal. Do you really want more innocent people to die? Henry, that's not how it works. There are matters in which you can't make exceptions because if you do it once, you'll forever be tempted to do it again. Ông cha xứ này vẫn không muốn chia sẻ cái lời thứ tội của thằng què đấy. They won't trust anyone, and that's worse than even the most hideous crime. I understand, but that means I've reached a dead end. Those cutthroats will strike again, and I can't stop them. Chin up, lad. I might have a solution. What? If I tell you what Lubosh told me, I'd be betraying the confessional secret. But first thing tomorrow, I'll try something I think might help you. Word of honor? On my soul. I always wondered about the things a priest tells his congregation. Where on earth do you get the ideas for your sermons? Well, Ujits isn't Prague. It's not enough to instruct people. They have to be entertained, too. If I only read from the Bible, I'd soon be preaching to an empty church. Our priest wasn't exactly a bard. So what do you preach to your flock about? It has to be something topical. Condemning vices. And, of course, describing them in detail. A tongue lashing about the two popes goes down well these days. And stories from real life, with a nice moral to them, are popular as well. Especially if they're about fornication and similar scandalous vices. Can you give me an example? Well, recently a priest by the name of Jan Hus started preaching in Prague in the Czech language, and the people liked it. I hear he always has a full house. A journeyman who heard him told me what Hus is preaching, and I like the sound of it. I'm thinking about putting it in my own repertoire. What's so amazing about it? The preaching of Master Jan Hus about Mother Church, the lamentable wealth in which just like a flock of they don't know. You want to baptize a child? What if the devil himself were to, with such money gained from the poor, they buy beautiful, while Jesus Christ walked bare? Look to your consciences, you amen. Well, this Jan Hus character is quite a... Oh, the congregation will love it. I don't doubt it. Let's drink to that. Funny. That last bit reminds me of someone. What do you mean? My situation's completely different. Huth preaches against the prelates and the clerics who are robbing the poor. Look at me. I don't have a pot to piss in. I'm no better off than the folk I preach to. I'm one with them in poverty and suffering and everything that troubles them. I drink with them and curse those stuffed habits in Sasau Monastery. Don't you think it's a bit... No. Cái này qua đi. Nó toàn mấy cái linh tinh. Ai ở đâu mà nghe bọn này nói chuyện. Thanks for the sermon, but it's getting quiet. What do you suppose? That sounds... I knew you wouldn't let me down. Nhậu này đi say mềm luôn. Kỉnh trà cũng có gái ngồi cạnh. Chà, chơi bạc luôn rồi. Xuất sắc ai thắng để uống à? Thế à? Enough of this! Bailiff! Come on over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, Father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll write a letter to the bishop about you, priest. Well, nothing to worry about then. Everyone knows the only one around here who can ride is me. Enough! Men! Throw them out. Cha xứ đối đáp quả trước đấy.
You looking for a fight? Henry, back me up. Đấm luôn cả quận trưởng à? Đấm luôn cả quận trưởng à? Curse it. Một chim đi. You got it. A tanker over here. My control ball. Ok, mình bỏ lỡ để ra tay rồi. So, my dear, wouldn't you like to have a little ring on the Vãi, phá làng phá xóm. said and done? Gọi các cô em đến rung chuông à? I'd love to. And Henry, too, I'm sure. Right, Henry. Stop that nonsense, Godwin. Are you out of your mind? What will people say? They can say what they like. What do I care? What do they do to me? Watch the step, my dear. Careful, you don't hurt yourself. Godwin, you're a buffoon. Sao đấy? Here we are. Look at this beauty. Oh. We can't do this, can we? Who says? Get ringing, wench. This is wonderful. Ồ vãi, ông nôn mẹ từ trên này xuống. Ah, bloody oath. And now, my dears, comes the climax of the evening. Godwin, you old goat. Come here. Oh. The priest has mounted up. What do you say, Henry? Shall we take a little ride of our own? Sao lại có cảnh này nhỉ? Tôi nhớ phần trước tôi chơi mình có cảnh này. Cha xứ chất vãi lên. Chơi gà đến sáng luôn à? Phượt nhau luôn. Nát thật. Well, I have to say that was a fine evening. Fuck yeah. Yeah. Đã thác loạn là phải thác loạn như thế. Thác loạn style mẹ cha xứ. Godwin, you beast. Get up. Do you hear me? Wake up, you drunkards. Oh, Đủ fucking đi hell. mẹ. Where the... Oh, what the... Thế mà vẫn về được nhà. Who the hell are you? Mẹ thằng nào. Oh, Henry. My great friend, Henry. Didn't we have a wonderful time? Well, you certainly did, you old lecher. Now you better pull yourself together quick. You haven't much time. There's some water and something to eat on the table there, but if I were you, I would move my hairy arse before my flock eats me alive. Oh, step on in my head. My guts.
My poor suffering stomach. Ugh. What was that woman on about? Wait, before my flock eats me alive. I've forgotten something. What have I forgotten? Where the fuck am I? What the fuck was it? Oh. Mass! Oh shit, I have to say mass. Thánh lễ, thánh I lễ. gotta say mass. You have to help me. How? You're the priest. I can't do it in this state. Maybe the liturgy. But I have to give a sermon as well. Oh, this is a disaster. They're gonna excommunicate me. I'd like to help you, but... You can. You can do the sermon for me. What? So, first I investigate a murder no one once investigated. Then I drunkenly keep the whole Thuyết giảng town đạo up giáo. all night. And now you Vâng ạ. want me to preach at them from the pulpit? Do you want them to burn us at the stake? No. No, I've got it. Suppose that Sir Ratzig's protege. You just came from studying in Prague. You want to share the words of Master Praha Jan này, Hus, gọi who Praha you cho heard preaching dễ there. đọc. Henry, look. From what I remember, we might have overdone it a bit last night. And if the bailiff or someone else complains about me, the bishop's gonna have my guts for garters. So I'd appreciate it if you stop gaping at me like a stuffed squirrel and start helping. You're mad. You're stark raving mad. I'm not. It's a perfect plan. It's flawless. Oh. How about this? If you help me with this, I'll tell you who Lubosh's cronies are. Trao đổi. Dear. So all at once, the confessional seal isn't so sacred? Don't mock me. I won't give you a second chance. Well, all right. But I can't make any promises about what'll happen. No, neither can I. What do you want me to do exactly? I'll go and start the liturgy. Then I'll introduce you. You give the sermon I told you yesterday in the tavern, and that's that. No need to drag it out. If it turns out well, I'll tell you what I know about Lubosh. Christ almighty. Fine then. We have a deal. Wonderful. Let's get to it then. Sức mạnh. Lên 1. Cái bồ đầu cũng hay này. Có mỗi cái này là tạm ổn. Mấy cái kia nó bất lợi. Có thuốc nào để chống đỡ say rượu nhỉ? Như có. Đây, loại thuốc chữa cơn say rượu. Rồi. Mẹ. Rồi. Mẹ đi với cha cái lỡ mẹ cái tài liệu ra tay.
thought he'd never show up. Ta nói giảm đi tạm thời được nhưng mà đỡ kiểu đi liêu siêu. You were with him, you beast. Just you wait. Look at him. Mother of God, any minute now he'd throw up. Giáp mình trên người, mình chưa mặc. So I couldn't sleep a wink last night with all that clamor. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Accepit panem in sanctas ad venerabilis a manus suas. Ông vừa nói vừa Hoc facite in meam commemorationem. Mấy con gái điếm hôm qua Brothers nó and vẫy mình. You may have had the honor of meeting Henry from Skalitz, who is here at the behest hàng ngũ tinh nhuệ của ngài of Sir Hanush to investigate that heinous crime at Neuhof. You might not know that Henry recently visited Prague, where by the grace of God, nếu tôi không nhầm là Bohemia thời trước là thời công tước nào ấy nó có xây một cái vương cung thánh đường. Thế nên là ở Praha nó cũng được coi là vùng đất thánh. Vì ở Praha cũng có một cái vương cung thánh đường nào đó, tôi không nhớ lắm. Tất nhiên là nó không kiểu thuộc dạng top như là kiểu Cologne ở mấy cái thánh đường Santiago hay là Jerusalem hay là gì đấy, nhưng mà cũng thuộc dạng kinh 8 này nói chuyện. Greetings, brothers and sisters in Christ. I am here to tell you about Mother Church. Nó đã thối nát và hoang tàn như thế nào, vãi lên. Falling into decay and abandon. How the once great mother of all Christians is losing. That whelp wants to preach about the church. One should not believe in the church because the church is not God. God is above all things, and the church is but a means to salvation, which the prelates do not care to hear. He's right. It is the corruption of God's pastors here on earth that has brought misfortune on our heads. Plague, cumens, hunger, and chaos. The accursed wealth that the church is drowning in is poisoning almost the whole of Christendom. When dogs are fighting over a bone, take the bone and they will stop. Just like the flock of ravens that has descended on this land to peck up every speck of gold and silver. They show no mercy. Their hearts are poisoned by covetousness. They trade everything. Everything is for sale. You want to baptize a child? Pay. You want to steal and murder? Pay, and you will have absolution. And the prelates sin and give themselves absolution. For shame! Shame upon them! And what sins? They live with harlots and keep concubines? Even though only marital intercourse for the purpose of procreation is pure. If someone takes a woman or man only to satisfy their own lust, who seduces them to do so but Satan? And how much darker the sin is that man is a servant of the church. Who can turn his face to God, who fornicates and then puts on priestly robes? Nothing we don't know about already. Enough about sin, which the prelates are so fond of preaching about, and whose absolution they promise if you only pay enough coin to Mother Church. What if the devil himself were to pay? Will the bishops tell us he too would ascend to heaven? And what about those bishops? They sin without remorse, and with the money grasped from the poor for indulgences, they keep fine horses and hordes of servants to pamper them.
They played dice and garbed their mistresses in expensive furs, while Christ, the Lamb of God, walked barefoot and had nowhere to lay his head. Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and his people too. Down with the prelates. Tiên sư Lũ Giám Mục. We're fortunate to have our good father Godwin. At least he's a fair and simple man. I say to you, in the words of Jan Hus, he who knows much, let each speak as much as he... And that applies both to... That's his... That is all I heard him. Kết thúc rồi. Have you no shame, you pair of buffoons? I'll be writing to the bishop of this. For shame. Utterly blasphemous. Can you believe such behavior? For men of the cloth to get drunk as pigs in church. Có vẻ không thành công rồi. Có lẽ phải nói tiếp nhưng mà mình dừng hơi sớm chăng? So, is our deal still on? Are you pulling my fucking pizzle? I couldn't have done worse myself if I'd puked on the altar. Well, I'm no preacher. Yeah, I noticed. And I wasn't the only one. You can't be serious. After all that? All what? All you making a complete hash of my sermon? You were supposed to help, not get me into even more trouble. Now I'll have the bishop on my back, and all the villagers. Just leave, I need to pull myself together. And what am I supposed to do? Find someone else to help you. Oh shit. Mình phá hỏng bài thuyết giảng rồi. Mẹ kiếp, đáng lẽ phải nói tiếp. Fuck. Damn it. Bây giờ phải nói chuyện với ai? Look out. Quân trưởng. Good day to you. The parish priest here in Ujis, he's a peculiar sort of cleric. He is indeed. He's as hard as nails. More than once he's intervened in the... I doubt he acquired those skills at the seminary. You know how it goes. The nobles send their youngest sons to study for the priesthood, and our parish priest has blue blood in him. He probably learned to fight at home before he went to university. That's how it goes with those aristocrats. But I heard something happened, and he was roving the world for a while. Don't know what he got. Godwin won't... I'll get him well. I've already... Thanks, mate. And let God be with you. Ok, nó bảo mình về ra tay. Chỗ này khá xa. Như vậy thì chúng ta sẽ mang con ngựa của công tước. Mang con ngựa của công tước về Tempest, sau đó chui về Scarlet để đào kho báu. Có thức ăn trong người chưa? Có rồi. Con ngựa trắng đâu rồi? Nó là quán rượu. Thôi không sao, cứ nhanh, cần gì phải xếp loát đâu mà. Vậy từ chỗ này, từ quán rượu đi sang bên chỗ đường Văn Thư này để ấy, chỗ đường Văn Thư.
first one is brown and the second is grey. But shall I ride to my maiden so fair? Well, you still gonna throw me off? Yeah. Con ngựa có giáp. Con ngựa này là con ngựa nhiệm vụ, mình phải có nhiệm vụ mang nó về. Đường ở đây gồ ghề đấy. Want to earn a bit of coin? Stop and talk a while at least. I've got this plan. You're not averse to a bit of profit, are you? Yeah. Con ngựa ông có giáp không? Có giáp đầu. Giáp thân thì chả biết kiếm đâu, quên mẹ kiếm đâu rồi. Aha! Lady Stephanie, thank you, Henry. Rồi bây giờ đến Scarlet. Ngày trở về. Này, có giáp đầu mà. Còn giáp thân kiếm đâu quên rồi. Khi nào tôi tìm lại clip về. Anh em sẽ còn lag không? Chắc cũng đỡ đỡ đúng không? Mà con này, con ngựa này xịn thật, phi nước đại mãi nó chưa bị mệt. Nhưng mà phải công nhận là game này chơi chế độ hardcore này nó mới thấy hay thật. Chơi normal nó vẫn chưa toát được hết cái hay của game này. Nó không toát được, nó không thể hiện rõ được cái sinh tồn. Chơi chế độ hardcore mẹ cảm giác cái sinh tồn nó ở tầm mẹ cao hơn hẳn luôn. Chơi này tính toán nhiều cái. Mình không thể nào mà quá liều được. Chẳng qua đây là tôi chơi một lần rồi nên cái khởi đầu của tôi biết cách để có thể vượt. Chứ nếu mà ví dụ lần đầu tiên chơi chẳng hạn chơi hardcore ấy, thì khó đấy, khó phết đấy. Không cần phải làm phi vụ, bởi vì về Scarlet chắc chắn sẽ nổ ra một trận chiến rất lớn. Sẽ có một bọn nào đấy nó đánh nhau ở đấy. Chúng ta có thể hốt hết giáp của bọn đấy là cũng đủ giàu rồi. Tầm này không cần phải cướp bóc nữa, chả cần phải cướp bóc nữa đâu. Ngựa vẫn chưa thấy dấu hiệu mệt. Mà về gần đến Scarlet rồi.
chó này. Biết đây là kỵ sĩ của Scarlet đâu. Oh shit. Got weak at the knees, have you? Take that. Give up. Missed. I'll swallow you. Jesus Christ, have mercy on me. I surrender, can't you see? Oh dear, did that. Ah! Nghĩ này. Ở đây lúc nãy tôi thấy có một thằng cầm giáo. Chúng ta sẽ thử làm một kỵ sĩ mà. Thằng cầm giáo như nó chạy rồi sao ấy nhỉ? Lúc nãy tôi có giết được thằng cầm giáo không nhỉ? Đây, giáo đây. Rồi, mất rồi. Cái đủ mẹ. Như là cầm cái đấy cũng không leo lên ngựa được. Cái đấy chỉ đi bộ thôi. Đi đi. Quân của Mainboard bị bọn cướp quây. 3 hiệp sĩ của Mainboard bị 3 thằng cướp này giết chết. Đúng lúc đó thì hiệp sĩ Henry tới. You'll get one. What's that? Well, I never. Yeah. Can't hide from me. Kỵ sĩ của Scarlet. Yeah. You can't.
Come here, lily liver. 6 bộ giáp xịn nằm ở đây để chúng ta lút. Yeah, where could he have vanished to? Got weak at the knees, have you? Yeah. Someone there. Yeah. Where could he have vanished to? I'm going to. What's that? What? Yeah. Bring it on. Yeah. Where could he have vanished to? What's the matter? Come on. Một thằng cướp gục rồi. Yeah. Yeah. Is someone there? Yeah. Có một thằng xuống chơi nó. All right. Now you're dead. All right, you win. I surrender. Ok. Rồi. Surrender phải giết gì. Surrender là xong đâu. Giáp này nặng hơn một chút nhưng được 23 này. Được cái giáp chân này. Cái này thay cho cái này. Cái này, cái giáp chân này rất hay, nó thay cho cái này. Cái này sức nặng 11 nhưng mà vướng thêm cái giày nữa, nhưng mà cái này thì nó bao gồm cả hai luôn. Đấy. Giáp tay này của mình 7 18, cái này 6 17, cái này nhẹ hơn một chút nhưng nó lại yếu hơn. Cùng việc đéo bài tập. Không thấy nhễ nhại đồ chưa? Chín 21.
Giáp bọc đầu quý tộc, cái này ngon hơn cái của mình. Cái này nhẹ hơn, mà giáp thì lại không bằng. Cái này là 87, 817. Ui, cái này 519, cái này nhẹ hơn hẳn. Đeo cái này lên. Ôi, giáp lưới này nhẹ hơn hẳn 17 so với 21, nhưng mà giáp thì ngon hơn. Mặc chúng ta mặc những đồ nhẹ thôi. Bắt ngát đồ xịn, các ông thấy chưa? Khiên nặng, dìu chiến Đức. Đây là những người lính của ấy. Ngựa vẫn thoải mái. Áo độ bền, áo chẽn tuần tra này 912 này. Ngon hơn áo của mình. Ngon. Áo này ấy hơn này. Cái này ngon gãi, giáp chân phức hợp quý tộc. 519. Ồ, giáp tấm bọc vai Milan này xịn hơn cái của mình. Nhẹ hơn, có sợ nhẹ hơn 6. Và giáp tốt hơn 2, 20 so với 18 này, ngon này. Găng tay Milan cũng giống này thôi. Mũ độn cũng thế. Xa cạp độn chắc chắn không bằng cái kia rồi, như là còn sắt. Vũ khí rồi, không cầm gì à? Đây là đồ của những người lính Mainboard mà tôi sẽ tịch thu nó. Khiên Mainboard này, thanh nọc ong này, mấy người lính này bị bọn trộm nó đập chết ở đây. Và chúng ta đã tìm xem cái bộ nào ngon nhất thì chúng ta mặc. Áo Warlock hiệp sĩ, cựa vàng, ngon quá nhỉ. Giáp tấm number này, có vẻ ngon này. Mũ giáp chó săn. Đấy, chúng ta cứ ấy dần dần. Cái này có rồi này. Nhưng cái này áo chẽn tuần tra trang trí. Cái đắt hơn này, mặc này. Chúng ta vẫn nên mặc áo của Scarlet cho nó dễ ấy. Và vượt phức hợp quý tộc. Cái này độ bền cao hơn này. Giáp bọc đầu. Giáp lưới quý tộc. Ủa, giáp lưới quý tộc này so với cái giáp này của mình nhẹ hơn hẳn. Nhẹ hơn 3 cân. Mà giáp mạnh hơn 3 cân mặc luôn. Chúng ta cứ mặc đồ nhẹ thôi, vừa nhẹ vừa xịn. Những cái đồ tiên tiến ấy nó sẽ vừa nhẹ vừa xịn. Thế các anh em cứ đấy cứ thế mà tương ở đây.
Cái này còn hơn này. Nhẹ có 5 cân so với 6 cân. Giáp được tăng thêm 3 hẳn. Ngon không? Giáp number này. Cái này là 524. Cái này là 425. Cái này ngon hơn. Đấy. Thế rồi. Mũ 422. Cái mũ này 623, 422. Cái này ngon hơn. Cất cái này vào. Ra cắm độn. Không mặc được nữa. Vũ khí khiên nặng. Cất hết khiên vào. Mỏ quạ. Thanh nọc ong. Ui, thanh nọc ong đam 79 nhá. Sát thương đâm. Nhanh nhẹn tối thiểu 10. Nhưng chưa cầm được. Thanh nọc ong chuyên đâm 79 sát thương đâm. Nhưng mà nhanh nhẹn tối thiểu 10. Nhanh nhẹn cho tôi đây có 9. Khi không mặc giáp tấm và giáp đéo gì. Để biết giáp tấm là gì. Không cần. Rồi, lên anh này. Anh này thì đồ có vẻ đéo ngon lắm. Thằng này đồ không ngon lắm. Đéo thêm lút. Đây. Chạy đâu cho thoát. $921 thì chắc cái này là bao nhiêu? $422 ngon hơn hẳn. Hết đồ rèn rồi đúng không? Hết rồi. Đấy, thế là vừa đẹp. Nút sạch bọn này. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái quét bới rác. Nó bảo rằng là ở chỗ lồng bồ câu. Chỗ này. Tôi lút hết chưa nhỉ? Hết rồi đúng không? Giờ nào? Có 3 thằng cướp rồi mà. Đủ sức mạnh cầm kiếm thánh rồi. Nhưng mà đang không có ở đây. Bao nhiêu rồi? 10 giờ ở lông bồ câu. Mà Henry bây giờ gọi là full giáp nặng. Nếu mà bỏ cái này ra, đấy, nhìn mẹ như một hiệp sĩ. Lồng bồ câu ở đâu ta nhỉ? Quên rồi.
Ở đây có một cái lồng bồ câu này. Không phải đây. Hay đây. Hai cái lồng bồ câu ở đây không có. Mình có xẻng trong người không nhỉ? Để cái xẻng trong người. Lồng bồ câu nó chỉ có mấy cái thôi. Anh em nào có search mạng cho tôi cái chỗ này nó ở đâu? Cái chỗ này nó chỗ có bó đây đâu cái? À hay ở đây. À đây, không cần. Tìm ra anh em ạ. Chắc dân chúng nó chạy nên nó kịp giấu ở đây. Có cái đi mua là gì? Nếu phải rồi. Không phải. Lồng bồ câu này cũng đào được nhưng mà không phải kho báu mình cần. Không phải. Hay kia. Có lồng bồ câu kia. Đây. Ịt mẹ. It's here. That Kunesh Ịt wasn't lying. mẹ, nó chỉ có 50 vàng. It belongs to Baron. And he's still alive. I Beran saw him à? in Ratai among the refugees, wearing red as always. Tôi mặc đồ đỏ. Now what? Ok. Bây chúng ta có thể về ra tay để giả cái ấy. Có 50 đồng với một cái cốc. Nhưng mà cái cốc này không biết giả xong có được thêm cái gì không. Rồi, bội thu. Cho bọn nó biết thế nào là sức mạnh của một hiệp sĩ ra tay. À đâu, hiệp sĩ của Scarlet chứ. Bây giờ phi về đâu để làm quét nè. Xem có đi tiện đường ở đâu không. Chết quên mất ở đây, lúc ở đây mình quên mình không làm quét này. Đánh cắp một con ngựa. Ok. Đi tới đây rồi rẽ vòng vèo ở đây. Ok, phi ra cái chỗ nhà thờ này trước đi tí. Đường nào nhỉ?
khoáng suốt này, trước khoáng suốt này, khoáng nhưng mà chứa được nó chỉ được thế thôi. Không, tôi khoáng thế là đủ rồi. Tầm này tôi đủ xài rồi, tôi cũng không cần phải khoáng thêm làm gì nữa. Giờ tập trung làm quét chính này. Rồi từ chỗ này đi thẳng đến cái chỗ ngã ba qua sông thì rẽ phải, đi theo nhánh bên phải. Đi theo nhánh bên phải, đi lên núi. Đúng rồi. Men hoi. Đây, có con ngựa ở đây. Người ta trộm ngựa ở đây. Nhưng mà trước đó mua một phòng ở quán rượu ở đây nghỉ ngơi cái nhỉ. Cũng muộn rồi. Đây có quán rượu không? Nó lại không có quán rượu à? Một con ngựa đéo nào cũng được. Một con ngựa đen này. Cái gì nhỉ? Chỗ này chưa mở. Main hot, chuồng ngựa. Đi thẳng một mạch ở đây để ra cái quán trọ này. Từ chuồng ngựa đi xuống dưới. Mẹ, định hình cái tường đi ở đây khó thật. Rồi lên chỗ cái ruộng này. Con ngựa này mình cướp cũng khá xịn.
nên nó phi nhanh. Đến chỗ cối xoay gió này là đây này, cứ chạy thẳng một mạch. Gốc của đồ cảnh vệ nó cũng không chắc cũng không kể chuồng đâu, nó lại được cấp lại mà. Trang trại bị thiêu. Đền thờ. Đây, đền thờ đây. Chạy tiếp một mạch nữa đến quán trọ. Mình giết sạch từ cảnh vệ à? Tôi nghĩ là có reset, tôi cũng chưa thử nhưng mà tôi nghĩ là có reset. Với lại ở trong game có một số nhân vật chúng ta không thể nào giết được, không thể làm gì người ta được. What the fuck do you think you're doing? Look out! A thief! Fuck, one A over thief! here. Đéo cướp được. Cái quét phụ của bà kia đéo làm được, chỗ này đông người mà mẹ ra móc thế được. One tankard of ale for me. What? Bao nhiêu cặp mắt nó I'll be nhìn right này. back with that. Are you quite well? Đéo phải thằng này. Mẹ bao nhiêu người này thì móc thì đéo được. Nó đi. Cái quét của bà này thì mình chịu. Từ quán rượu check thẳng xuống bìa rừng, đi thẳng xuống dưới. Rẽ phải đi qua bìa rừng. Đấu trường chưa mở cửa.
I have that horse for you. You're a gem, Henry. Just exactly what I was after. 200 vàng. I'm at a loose end. Since you put it like that, now, I've been wondering for a while what I could get for my wife to cheer her up. I haven't been too kind. You want me to get jewelry? Yes, indeed, but no ordinary sort. Wojciech, there's only one noble woman. Stephanie của Tempest. Lady Stephanie. And that's precisely whose You're asking a lot. You'll have to sneak into her chambers when she's out and pick the lock on the chest. If you do bring me the jewelry, I'll give you a... Okay. Thằng này dạy được cho mình cái gì nữa không nhỉ? God be with you. I'd like you. Certainly. I'm interested. All right. Now, good luck. I'd like you to teach. Certainly. I'd like to. Now, take. Đòn đánh từ phía sau sẽ mạnh hơn gấp 3 lần. Rồi. Từ đây Phi về ra tay thôi. Anh mở ra 120 xu là nó mở luôn mà. Mở cái gì? Ra tay kia rồi. Về ra tay rồi. Về bán đồ cho ông chú xem ông chú như nào. Hey, lad. God be. I've got some good. All right. Take care. Ông này có 16k tiền cơ mà. Vãi luôn. Thánh Nicholas, thánh bảo vệ. Thánh Nick, một thánh bảo hộ cho những tên cướp và môi giới cầm đồ. Vãi liền thánh. Có ai thánh đấy à? Cái đá ấy nhỉ.
Đấy, đầy tiền nên thoải mái bán. Ông thấy nhiều tiền chưa? Ly của bên An cái để đấy. Let's have a word. Satisfied? I'd almost shake. All right, so 11k tiền. Cho hỏi là còn thiếu tiền nữa không ạ? Cho hỏi là còn thiếu tiền không ạ? Kiếm thánh. Xin hỏi là còn thiếu tiền không ạ? Đương nhiên là không rồi. Rồi, về đây nghỉ ngơi tắm giặt nghỉ ngơi thôi. Ra đây chơi gái tí xong rồi về rồi ngủ một giấc anh em. Tội gì? 11k tiền. Tiêu bây giờ đồ full hết rồi. Tiền bây giờ tiêu chỉ để đấy rồi. Sau nâng cấp thành đi. Từ giờ nâng cấp thành thì tôi chắc còn thoải mái tiền nữa. Bạn này có gì không? Sách kỹ năng sinh dược. Rượu lư hương. Mua hết. Let's talk. Well. Right. Well. Aye, for that. Rồi. I'd like to. And what is? Thuê gái và tất cả những dịch vụ kèm theo. I've heard you have nice girls here. That can be arranged, but you'll pay in advance. Có 40 đồng. Fine. Trả luôn, không cần mà cả. Here it is. I'm sure you'll be extremely satisfied. May the Lord. Cái này nó không có cảnh nóng. Nhưng đoạn nhà thơ lại có cảnh nóng, rất hiểu. Đấy, xong rồi về nhà ngủ giấc. Hey! Phi ra đây. Tôi biết rồi. Người ta chơi xong người ta chơi hết rồi cứ phải ngồi spoil. Đéo chả biết. Năng lượng vẫn còn thoải mái lắm, đọc cả đêm được. Rồi chợp mắt một tí tới sáng. Quan trên. Ồ,
Ồ, có cả con trên 23 kìa. Tăng tai nói với cảnh vệ được đấy. Yeah. Đọc được tiếp không? Kỹ năng marathon này, tăng sinh lực này. Nhớ cần ngủ bởi vì năng lượng của mình vẫn cao lắm, chả cần ngủ. Đấy, hôm nay học được 2 cuốn. Tăng sinh lực. Đó, cuốn này vẫn học được tiếp à? Hình như là cuốn này vẫn còn này, marathon có cái dấu xa chứ vẫn còn đọc tiếp được. Nếu chưa đọc xong thì đã mệt rồi. Rồi. Ăn chút cháo rồi đi rồi. Đấu trường đã mở chưa? Đấu trường đã mở đéo đâu mà cứ bảo ra nhanh. Nó đã mở đấu trường đâu. Ông chú đó rồi. Cực tiền thế. Hey, how are you? About betting. I'm glad. A nice little wager. Well, I hear you're... certainly. I'd like to... All right. Now. Phá khóa của mình cấp bao nhiêu? 11 rồi. Có thông báo rồi à? Sao tôi không thấy nhỉ? Cái giải đấu ra tay như một tuần tổ chức một lần hay sao ấy. Đưa cốc cho bên nát mặc áo đỏ. Milan đâu phải rồi. Đéo biết biến nó là thằng đéo nào luôn. Là thằng này không? Bigman Alex. 11 thì chắc là phá được mấy cái hòm khó rồi. Nhưng mà bây giờ thì cũng đéo thiếu tiền. Ai hứng thì ấy thôi chứ còn. À đúng rồi, đây. Thông báo quên chưa tích nó vào. Chúng ta có bị trừ không? Không. Chỉ số vẫn 13. À nhưng mà vào đây là dùng đồ của nó mà có được dùng kiếm thánh nữa đâu. Mới ghi danh thôi. God be with you, lad. I'd like to... You'll have to wait a few days until Sir Hanish announces another one. Chưa. Good luck to you. Thấy chưa? Khi nào nó phải hiện thông báo tổ chức giải đấu thì nó sẽ hiện lên thì mình nhìn được ngay. Tiền thì đã được đánh ra tay đó. Bây giờ làm cái quét chính này. Nói chuyện với thư lại ra tay. Thằng thư lại này là thằng đéo nào nhỉ? Hình như là ông mục sư trong này.
Đéo cần có nói chuyện luôn. My respects to you. I need to have a look in the Black Chronicle, Friedrich. And I need blessed relief from my suffering. May the Lord have mercy. Well, I don't know what I can do for you except bring you a priest. Mấy cái chuyện nhiệm vụ đấm nhau toàn mấy điều vớ vẩn mà thích thì làm, không Sorry to hear. tôi thì không hứa lắm. I'm on the trail of those killers from Neuhof and I need to know the names of Trong the khuôn men khổ who livestream thì nói were chung cái quét là sentenced bỏ được, alongside chúng ta bỏ thôi chứ còn làm hết mệt lắm. Mất thời gian cho anh em xem. It's essential that I find out those names. Is there anything I can do to help you get back to work? I can't go to work when I can't stand on my feet. Konyash the apothecary has an embrocation that helps, but it costs dearly. If you brought me some, it might do the trick. All right, I'll try and get some for you. May the Lord watch over you. Mẹ. Lấy thuốc xoa bóp. Shit. Phiền phức. Thằng này vẫn chưa mở cửa hàng à? Bọn này vẫn chưa mở cửa hàng không? 9 giờ nó mới mở. Bọn này ngủ muộn nhỉ? Ngủ dậy muộn nhỉ? Good health. Hello. Good day to you. May the Lord watch over you. I'd like to discuss the... Well. Ấy đi. Mua cái sửa rác đi. Mình có cái đấy chứ nhỉ? Rèn kiếm thôi. Rèn giáp hết rồi. Ui, mẹ tí thì bấm móc túi. Mua 2 cái. Let's talk. Aye. Are we... I'd almost... See now. Shit mẹ, dùng xong cái này cũng gần hỏng. Can you show me? Certain. I'm interested. All right. Now. Can you show me? Certainly. I'd like to. All right. Now. Good luck. Bảo dưỡng level bao nhiêu? 11. Thơm thoa. Khi mới mặc trang phục mới giặt xong, không cần thiết. Khi mà các trang phục và trang sức mà bạn tự tay may sửa, bạn sẽ nhận thêm 0.5 cuốn hút, tối đa được cộng 2. Cạy hộp, vũ khí mà bạn tự tay mài rũa sẽ gây thêm 15% sát thương. Ít khi chúng ta mài lắm. Chúng ta toàn sửa thôi. Lưỡi răng cưa, vũ khí bạn tự tay mài sẽ có thêm 15 chỉ gây chảy máu. Cái này thì hay dùng này, cái này vì mình sửa liên tục. Cộng 0.5 cuốn hút cũng được. Cuốn hút cuốn hút là gì? Cuốn hút ở mức độ bạn có thể gây ấn tượng người khác. Các cuộc trò chuyện ngắn sẽ không giúp bạn tiến xa trang phục. Ok, hiểu. Mài nhưng mà rất ít khi chúng ta vào tiệm chúng ta mài.
Nên cái đấy nó không khả thi. Vì bình thường có bao giờ mẹ vào tiệm để mài đéo đâu. Thế nên là cái mài đấy gần như là nghe thì hay thôi nhưng mà rất ít khi dùng. Bởi vì chúng ta toàn sửa thôi. Nên là ít khi tôi dùng cái đấy lắm. Vào đây mua mấy đồ sửa chữa đã. Mua một loạt mấy cái sửa chữa xịn này. Có chuyện nào? That treasure of yours, did you find it belongs to Beth, but I... Mài ông đi một mài. Đéo ai rảnh mà cứ chạy về thành mài. I'm honored that Mua 2 cái. Let's talk about the... Naturally. Since it... I'd almost... Finally. Đó. Chuyển hết sang mấy cái bộ rèn kiếm xịn này đi. Cái thanh nọc ong này mình cũng dùng đéo đâu. Bread, fresh bread. Bread. Mua thêm đồ sửa chữa giáp vải. Xong rồi một cái sửa chữa giày. My humble. Take care. Đéo còn mặc cả. Xong rồi mua một cái sửa chữa giày ở dưới kia. Ai bảo dùng cái bộ sửa chữa này nó cũng tăng kỹ năng mà. Đâu phải mỗi mài mới lên đâu. Look at what do you... Chỗ này chưa mở cửa. Well then. For God's Don't sake, move a there! finger! Surrender! For God's sake, there! You've been lurking around where you don't... You should... 13 cộng 2. I won't put up with any more. But I was just... For God's sake, there! Over there! Damn. God save you. May the Lord watch over. Tăng mà. Sửa này tăng mà. Tăng bình thường luôn đi chứ. Mài đéo ai mẹ vào tiệm mài được rảnh đâu. Đây này. Tôi có mài bao giờ đâu. Ông nhìn kỹ năng của tôi này. Bảo dưỡng 11 này. Đâu phải tự nhiên mà nó lên. Có chả giờ mài cả. Mài đúng một lần đầu tiên lúc mình vào cái tiệm vũ khí. Đúng một lần đấy. Còn đâu toàn dùng cái này nó vẫn lên 11 đây. Nó lên cấp bình thường. Rảnh đâu mà vào mài. Bảo dưỡng cấp 11 được còn gì nữa. Sửa giáp nặng ầm nãy giờ sửa không nhìn đấy. À nhưng mà hình như mình không cần phải mua bộ sửa giày. Bởi vì mình đéo có giày. Quên mẹ mất thật được rồi. Cứ về đây. Bộ may ván nhỏ. Rồi bây giờ chúng ta đến tiệm thuốc để lấy thuốc xoa bóp. Đi mày. Sai đâu nó tăng nó hiện ngay. Nhìn chỉ số là biết. Cái đấy check phát ra. God be with you. Scribe Friedrich needs the embrocation for his joints. Friedrich muốn chữa thuốc xoa bóp. Again? He was here not long ago for some. He ought to make it last longer. I told him not to grease himself up so much. It could cause... the older he gets, the more foolish he is. Well, did he tell you such salvation is costly? Have a look in the shop for yourself.
Thuốc xoa bóp. Đây. Ui giời. Mạng có 77 đồng. Đeo đang bao nhiêu? Có đi mẹ nhầm đường. Hình đi từ nhà tù ra sao nhỉ? Đúng rồi. Chuẩn luôn. Vẫn ngủ. Mẹ cái thằng này. God be with you. I bought you the embrocation. I know, lad. I've been used. Will you let me have a look at the Black Chronicle? Well, you helped me, so now I'll help you. Come along and I'll show you our Black Chronicle. Cuốn sách đen. Is a miraculous ointment. You haven't even rubbed it on and it's already working. You know how it is. Faith itself is the greatest healer. Just thinking about the relief it will bring makes me feel better. So don't look at. Có nhiều sách nhưng mình cũng nhiều sách lắm. Trong kho mình cũng một đống sách mình đã đọc đâu. Nhưng mà đọc sách lợi phết đấy, nó tăng tài nói để nói chuyện. Take care now. Đây à? Vào những năm 1390, vị đấng cứu thế của chúng ta và những năm sau đó dưới sự cai trị của vua Wenceslas đệ tứ tại Bohemia, lãnh chúa Henry, nhà Lipa. Nhà Lipa chính là cái nhà là cái dòng tộc của thằng Han đấy. Dưới danh nghĩa là ủy viên duy nhất của vùng và người trừng trị những kẻ phản loạn chống lại đức vua. Quyển sách này đã ghi lại tên tuổi những kẻ tội đồ đó và những thứ thử thách gian khổ chúng xứng đáng phải trải qua trước khi rời khỏi cõi đời này dưới tay của đao phủ. Thợ say gian xứ Paco. Đọc qua đi. Địt mẹ dài thế. Thôi, những ai thích đọc nha thì đọc sao. Nhờ. Could you find some? Don't know how to read, do you? Mình biết I'm đọc. trying to track down those Neuhof cutthroats. And May the Lord watch over you. Học đọc rồi mà, nhưng mà mẹ đọc qua lượt rồi sao mẹ nó vẫn ghi là cái đọc chữ âm này. Mẹ ảo cái đái. Đang đọc hiểu 5 bên này. Cái êm ái là quan trọng này. Khi ngồi thoải mái sẽ đọc gấp đôi điểm đọc sách nhanh hơn. Mắc đọc toàn bộ bản đồ sẽ được mở khóa unlock. Vãi lìn. Hay đấy. Rồi, có manh mối gì không? So did you find any mention of Limpy in the book? I did. Apart from Lubosh, there's mention of some Anton from Vlashim and Hinek, known as Riki, from Ledechko. Ledechko? That's a stone's throw from here. Ledechko ngay đây. Certainly closer than Vlashim. Thanks for your help. Thank you for that ointment. Good luck to you. Như vậy thì thằng ấy ngay đây thôi, không xa đâu. Trên là truy tìm Nicky.
cái mấy giờ rồi? Chưa. Ở đây còn nhiệm vụ nào nữa không nhỉ? Rồi chúng ta đến đấy vậy. Không có quét gì ở đây cả. Từ ra tay mà đi lên trên đấy, đi đường đéo nào. Đi đường cổng này. Ở gần đấy cũng có một cái trại cướp. Mình đi diệt trại cướp trước rồi tôi lên đấy. Xong rồi sau vòng về. Nhà này có nhiều sách lắm. Đọc hết sách, đọc sách của mình nữa. Vào cái cốc. Nhưng mà không có định vị của thằng Benat rồi, tôi đã biết nó ở đâu. Kệ mẹ, chắc cũng được bao nhiêu đâu. Chủ yếu mình về Scarlet tiện đường là mình chủ yếu mình lút giáp của 6 thằng kia, 6 thằng hiệp sĩ đánh nhau. Mình lút được rồi là thì là cũng ấm rồi, cũng chả cần quan trọng lắm. Chạy con mẹ thẳng một mạch đi. Đến chạy thẳng một mạch đi. Đi diệt chạy cướp trước, đánh nhau tí cho nó test thử thành kiếm thánh như nào. Cung của cung mình. Cung của cô mình như là không để trên ngựa rồi. Cung của mình để mẹ trong hòm này anh em. Quên chưa cất vào người. Rồi. Từ cái chỗ này đi check sang hướng phải một tí. Nút bọn cướp này là đống tiền. Kia rồi tôi thấy rồi. Chạy ra kìa. Mũi tên đã hết. Tên nói chung là bắn tên tôi cũng không khoái lắm. Hey, what's going on there? What have we got? Entertainment? Great. To arms! Get over here! Alarm! You call that combat? Giving up already? I'll slaughter you. Eyes. You're dead! Back up! Yeah, but.
Thằng địch lại toàn bắn. Đúng mà kiếm thánh không cái chém bọn này đơn giản. Mũ độn xịn này. Cái mũ độn này tôi không có. Hỏng quá mức sửa chữa. Có bộ rèn giáp hết rồi à? Shit. What? Curse it! Take that! Christ! Biết rồi. Look what I've got for you. You'll love it. Rồi. Yeah. Yeah. Yeah.
Đấy, ngựa tôi xịn, ngựa tôi cấp 5 mà. Ngựa đều đâu. Chạy. Ngựa tôi là ngựa cấp 5 ấy, ngựa Ả Rập ấy. Chạy nhanh như này còn muốn nhả nữa. Yeah. Yeah. Bọn cướp ở đây này. What are you bothering me for if you don't want anything? Jesus, what do you want from... I'm looking for a fellow called Riki. Do you know him? You mean Hinek? He's the tanner's son, isn't he? Any idea where I could find him? Con lã thuộc gia. I don't know. Try at his folks' house, but he doesn't spend much time there. So you know this Hinek? Not much, I confess. Most of the village folk avoid him like the plague. Why is that? Well, no one with a nose likes spending too much time around tanners. And that Riki keeps bad company. I've never heard a good word said about Thằng him. này giao du với kẻ xấu nên không ai thích. What can you tell me about the old courier? He's as cantankerous as a hog in a thorn bush. He won't talk to anyone. Why do they call Hinek Riki anyway? Well, he's a tanner, isn't he? If you're ever downwind of him, you'll understand. Tanning isn't a trade for the weakest stomach. Mùi, chắc mùi. But not every courier gets cursed with a name like that. Well, Hinek's nature's no sweeter than his smell. Why has he got such a bad name? Dân làng phải rất ghét nó. Well, like his old man, he doesn't talk much to anyone. And then he's always skulking off somewhere. I heard he got a taste of the pillory and retired for thieving. And in Neuhoff, he got boozed up in the alehouse with his cronies and they beat up some merchants. So a bit more than high spirits. Just so. We're all honest folk here, and we've no use for the likes of him. Don't tell me there's not a single person who talks to him. He's been seen around with one of the bathhouse wenches. Adela, I believe she's called. ALD hay nói chuyện. Good. Ở đây tôi có thể xuất hiện bọn cướp này. Vào đây sửa cái đồ giáp mình hỏng rồi. He's got it. You? What do you... Why? Ok. Ở đây có tiệm giáp không nhỉ? Tiệm giáp ở dưới. Không, tiệm giáp. Tiệm giáp không có. Nhưng có tiệm rèn. Rèn không biết có sửa được cái này cho mình không? Tiện từ nhà tắm, ở đây là nhà tắm đúng không? Nhà tắm ngay đây này. ALD, tìm một cô gái tên ALD để nói chuyện. Looking for someone? What do you want here? Ồ, chỗ này riêng tư. Or I'll call a guard. ALD, cô ấy ở đâu? What? Is there something you need? What do you...
And there's no That harlot. harlot. She works as a bathhouse wench. Bye. Holiday. Hey, Cô gái ấy đâu nhỉ? What? What's that? What's going... What in the... Hurry. Đây chăng? Đây rồi. What do you want from me? Đi xách nước à? I heard you've been seeing Hinek, the tanner's son. So what? Come to preach at me, have you? That I'm a loose woman, a sinner, that I seduce decent men? God, no, nothing like that. It's just that you're the only one in the village who sees Hinek, so I came to ask you about him. Aye, I've seen him often enough. I don't know what I could tell you about him. Where can I find Hinek? I haven't seen him in the village for a few days. He must have run off to the woods again. Does he do that often? From time to Ngựa đẹp, time. ngựa trung cổ nó có bọc What the hell does he get cái up to? vải nó nhìn đẹp này. I don't know. Trong các loại kỵ trang trí tôi thích. Ui. Kỹ năng nói chuyện đéo đủ thuyết phục. He goes to the wood What do you mean? with all the footpaths. But Hinek doesn't have it. Oh, really? I really don't know what... When did you last? A few days ago. And that was on. I never saw him drink. So he was acting. He was strange. Can you remember anything he? Oh, I'm not sure. Blue boss. Aye. What did he say about them? Just that he had a pile of it hidden Ít but... tiền giấu đằng sau nhà. What could I say? He was drunk. He kept saying I was a fine, and if I wanted, I could even take half the money and leave. Did you go there for a look? No, I've got better things to do. Con này không tin là có tiền giấu. Did he tell you exactly? He said he buried it at his father's small holding. All right. Is it true? What? Other whores wouldn't go with. The other bathhouse. So you only felt sorry? Both of us are the... There's nothing more. No, no. Another thing. What is it? Goodbye. Vãi, kỹ năng nói chuyện của mình mới có thấp. Cái đấy thật. Rồi. Is someone there? Đúng là có tiền thật. What are you here? I'm looking for your son. Any idea? I don't know. Don't you at least know where he usually goes? It's important. Biết anh ta đi đâu không? Hinek shows up at home once Hiếm in a khi về blue nhà. moon, so I don't know nothing about where he gets to. Even if I did. Listen, your son's in serious trouble. Are you threatening me? Believe what you like. Fuck it. I'm not gonna take a beating. So? There's not much I can do for you anyway. Where did he go? Có về thế anh nó đi đâu? Better give. Hinek makes some money on the side from poaching. Hmm. He boasted to me a few... Well, it's not much to go on, but... Don't you have any clue at all? I really don't know nothing about that. How's that? Because every time he brought some hides for town. He had money. I suppose. Do you know who he sold it to? No. But the innkeeper came here now and again. All right. What more do you know? Nothing. I swear.
I know he didn't talk to you about it, but you must have noticed something, right? How much time did he spend away? What was he wearing? Well, he came and went at all sorts of hours. I really don't know. Except maybe Tay one chân đều bị thing. xước, quần áo thì dính toàn lá cây và phân thải. So he probably went through thick woods to get to them. I reckon. What do I'd like to talk to you. I'm very busy. Bạn Do anh you ta at least là know any friends he's with, or? As far as I know, nobody. I heard he's seeing some. Maybe. Go. And if he's real. cố bán thú răn cho chủ quán trọ. Thằng đấy có về nhà. Vì dân làng không ai ưa nó nên cái việc nó giấu tiền nó kể cho không ai tin. I just don't get it. What don't you get? Why do we have to sniff around for some stinking tanner? Can't we just leave him be? Don't be such a knucklehead. Of course we can't leave him be. Runt would slit your throat if he heard you. But he's just some cowardly peasant. What can he do to us? You really can't get it into your thick skull, can you? It's about our fucking reputation. How can it help our reputation? Folk already shit themselves when they see us. God-fearing folk, maybe. But in this trade, even your own people have to be afraid of you. Otherwise, they might get the idea they can do without you. Get it? All right. But that fellow ain't one of us, though. You moron. That's just why we have to get him, right? So no one else tries it on. It's all the same to me. I'll skewer him anyway. Just like... Bọn này có vẻ cũng đang tìm thằng đấy. I want to ask about. And ask someone else. It only drive my... Really? I heard a different story. Who are you, anyway? A friend of Hinek's. He's gone missing and I don't know where he is. But if you find the bastard... I've no time for this. Am I now? This is a nice ale house you have here. What do you think? So Fine. Let's get to the point. See now? I did some deals with Vicky. I hear Hinek has a hideout in... Rốt cuộc nó trốn đâu? But I happen to know it's a dark... How do you know that? Hầm mỏ. Whenever Riki was going poaching, he always came to me first for camp. How much game did he bring? Not much, a few pieces. There's no great demand here. Sometimes they jet... And do you know of any mine? There's a few of them around. Thằng And trốn there's a trong hầm mine mỏ. gallery to the east. And I heard there's one shaft on the... Thank you. You're welcome. Bye. Hầm bên trái. Hình như ở đây này. Vì ở đấy nó có hình hầm mỏ. Truy tìm bọn này mệt phật đấy. Từ đây, từ cái quán trọ này đi rẽ ra bên phải. Đi lên trên ngọn đồi này. Cái trò này nó rất buồn cười, đó là không đi được qua những cái bụi cỏ ấy. Bụi cỏ thế là mấy cái chỗ chắn mình. Vườn thảo dược. Từ vườn thảo dược này chạy chéo lên trên này một tí, tầm hướng này là tới.
Nơi săn hươu sao? Cần đến nào? Tôi nhớ tìm thằng này là trên một ngọn đồi, một cái nuôi chó lên kỹ năng kìa. Sinh lực, sôi máu. Đây rồi. Chó các bạn sẽ tấn công người theo lượn theo lệnh. Rồi. Tìm thấy rồi. Nó có 3 chỗ, may mà mình nhớ địa điểm chứ không tìm loạn lên là mệt phết. Jesus Christ, what am I to do? Not that I can expect any useful advice from you. At least you have no more cares. Không phải nó đói mà nó mệt. Tức là tôi đang để chế độ con chó nó sẽ tự động đi săn thỏ. Khi nó nhìn thấy. I can explain. Nó săn xong thì nó sẽ mệt. Nhưng mà nó vẫn đi theo mình thôi. Nhưng nó sẽ không săn được nữa. Anyone. I swear. Quay xong I cái ô tell nó sẽ đi săn tiếp. Please don't kill me. Nên là các ông thấy thỉnh thoảng kỹ năng chó nó sẽ tự tăng đấy. You're not one of Lên bật cái chức năng đấy liên tục. Cứ lên bật chức năng nó săn thỏ liên tục để nó tăng, để nó tự động nó tăng. Cứ gặp thỏ nó săn. I came to warn you. They're coming for you. That's so. Good job I'm hiding out here then. They killed your friend, Lubos. Nailed him to the door of his own house. Why do you think I'm in hiding? If you don't want to end up like him, you better tell me what you know. And how will that help me? If they come to a bad end, they won't be bothering you anymore, will they? And if you help me, I guarantee they will come to a bad end. One way or another. Fine. What do you want to know? That Neuhof raid of yours didn't turn out quite as planned, did it? Depends on whose plan you're talking about. We were up to it to grab some loot and bugger off. Only Runt's cutthroats was there to shed blood. What do you mean, Runt's cutthroats? There were two gangs there, mine and Runt's. We was only there to steal, but they wanted to slaughter everyone. But when you realised what they had in mind, you didn't have to go along with it, did you? But we didn't know nothing, even though we were going to Neuhof. They told us to keep watch on the courtyard while they were cutting the horses' throats. Jesus, that fucking vexed me. Their horses was the most valuable thing there. When I spoke up, though, Runt gave me such a bollocking, I knew I'd better keep my mouth shut. And when they said we was going to kill anything that moved, then we knew there was no going back. Cũng không biết gì, chỉ nghĩ là ấy thôi. That gang of yours, what? Don't know what you want to know. There was 4 of us. Me, Timmy, Limpy Lubosh, and Pius Pava. I'm sure you did miss Pius. What about who got your Pius? That was Chúng ta không cần về. Where did the rest of you saw? Yes. Which? Did you know? Chúng ta không cần phải đọc cái này. Did Tim? Đọc tóm tắt thôi. Tell me. Bởi nói chuyện nhiều quá. What? What happened? There were Rudd. That's all I. Well. Hey, over here. Mấy thằng sát thủ tìm thấy rồi. Sao có chuyện em chơi đến nơi thằng này bị xuyên để bởi vì em đến chậm quá. Runs people. We've got to get out of here. They're too close. We'll never outrun them. Fuck. At least they don't know I'm here. The two of us can take them by surprise. No fucking way. I'm gone. Look here. If you run, they'll catch up with you and kill you. And me too. Together, we stand a better chance. Jesus Christ. All right. I suppose you're right.
in there? Well, look what's crawling out from under some rock. A slaughterhouse. Is that all? Gặp Timmy của xe gió. Thằng kia chạy rồi cũng kệ nó. Nói chung bọn này không đủ tuổi. Còn đồ cùi. Bộ rèn giáp dùng hết nhanh quá. Mainboard robot. Mình đang ở đâu nhỉ? GSkill. Mình đang ở đây. Chạy lên đây thế này. Cái hang động ở đây. Thì chạy thẳng lên trên này thì sẽ được cái này. Cái này là anh nhớ hang thôi. Nó chỉ có một hang có thằng đấy thôi. Mình nhớ được hang đấy thì mình tìm được nó nhanh. Cu mình à. Chó này. Bọn này đồ nói chung là củi. Chả cần phải lút nữa. Đồ nào đắt đắt bây giờ mới lấy đỡ rác hòm. Bọn này nhiên giết một người dân ở đây à? Thương nhân. Đây là dân làng bị bọn cung mình này nó quay giết này. Cung tập cung mình. Ồ, lấy luôn. Đỡ phải. Mũ chóp nhọn của cung mình. Mũi tên săn thú tốt này. Cái giáp này nó đắt tiền từ Nhật này. Mũ lính cung mình. Giáp lưới Hungary.
Kiểu đánh kỵ binh này thì nói chung là bọn vớ vẩn này không bao giờ đủ tuổi. Ở đây nếu không nhầm là sẽ bị quay. Đấy, tốt nhất là lưu lại. Timmy, where are you? Good will come of that. Bringing strange women into the village from God knows where. I'm looking for a colossus by the name of Timmy. I heard he works here. I don't know anyone like that. I'm here in the service of Sir Hanush. Sir Hanush? Jesus Christ. Him. But not here. We'll talk round the back, behind the mill. Milica này như là chị của cái thằng đấy. Chị hay là người yêu? Vãi cả cho chó cắn dân. Cắn được. Nó đang làm quét ở đây. Như mình đi chém dân thôi. Here I am. So, why all the secrecy? What do you want from Timmy? Can you tell me where to find him? Promise me nothing will happen to him. Why do you care, sir? Em trai đúng rồi, bà là chị của mình. He's not very smart, you see. And now there's some right peculiar characters. Who are they? I don't know. But they look like cutthroats. And they said some strange... But I didn't tell them anything. That's good. But sooner or later they'll find him anyway. Tell me where he is and I'll take care of him. He's hiding at the Colburn farm, over by Merhoyed. Colburn gần Merhoyed.
4 thằng cướp à? Được. Thường thì ở đoạn này mọi người sẽ chọn là thỏa hiệp bọn này, nhưng mà tôi sẽ cho bọn nó một trận. I get the feeling you're looking for someone here. I'm looking for someone too. Maybe we could help each other. And who are you looking for? A great big ox by the name of Timmy. That's interesting. I'm also looking for a big ox Dám called uy hiếp Timmy. một hiệp sĩ của Well, Scarlet. what are the chances? Sai lầm Could này. it be the same fellow, I wonder? Now, if someone were to tell me where to find Timmy, I might offer that man a job. We could use a smart fellow like that at the camp. You have an encampment somewhere? Well, sure we do. And no shortage of coin if you're ready to earn it. Anh không thiếu tiền. Ha, all in good time. First, prove we can trust you. Help us find Timmy. Mình không thể nói dối nó được. I hear he's hiding in Ratai. Oh, yeah? Where in Ratai? I don't know. You'll have to find him yourself. Sounds like a pile of horseshit to me. Stop wasting my time and spit it out. Ngày trước thì mình chọn theo là bọn thằng này. You don't know when to give up, do you? The one who has the upper hand does as he pleases. Boy. True. Only you don't have the upper hand. You're in the wrong place at the wrong time. Up willingly. Vic? What's the matter? Come on. God damn! Now, bring it on. Are you right now? I'll show you. Ah! Oh dear, did that hurt? Ow. Take that! I'm gonna enjoy this. Call that combo. Christ. Here's how. Bắn tên vào thằng này. Bollocks. Mấy thằng giành con cần gì phải chạy lên cô xí gió. Đồ của mẹ mình như thế này rồi mà còn phải sợ mấy thằng giặc cỏ này. Mấy thằng giành con này. Tuần đầu cuối Bắc chả thèm lút. Mainboard à? Lúc này mình đang ở chỗ này. Chạy tới đây Mainboard. Nó trốn ở đây này. Bây giờ đang gần buổi đêm rồi.
Bây giờ phải chạy một mạch răng đấy, hoặc là tìm chỗ ngủ qua đêm. Phá hồn kiếm củi. Bọn này gươm đểu. Thanh mảnh vỡ. Nói chung là cầm cái thanh kiếm thánh này không ngại thằng nào cả. Không ngại bất cứ thằng nào luôn. Ồ, lên cấp độ chính này. Anh hùng địa phương. Học giả. Kỹ năng đọc hiểu của bạn tạm thời được cộng 3, nhưng kỹ năng sức mạnh và kinh nghiệm không nên. Sơ cứu. Anh hùng địa phương. Nếu bạn dùng danh tiếng của bạn ở vùng nào đó, bạn sẽ được thêm 1. Nếu bạn có nhiều danh tiếng ở vùng nào đó. Anh hùng địa phương. Danh tiếng mỗi ở Lecheco là hơi cùi, còn đâu những chỗ khác đều ok. Danh tiếng cao này thì cộng thêm điểm. -11. Đấy, tăng điểm ấy rồi đấy. Vừa tăng chỉ số về sửa đồ rồi đấy. Bảo dưỡng tăng rồi đấy. Con trai thợ rèn. Vũ khí các bạn sửa với bộ đồ sửa chữa với bộ sửa chữa vũ khí sẽ uy lực hơn cho đến khi chúng bị hỏng quá nặng. Nghe ngon này. Nghe ngon này. Cái này vũ khí sửa với bộ sửa chữa sẽ tăng uy lực hơn. Ngon. Hợp lý. Cái này hợp lý đấy. Như vậy bây giờ chúng ta sửa thì đồ chúng ta xịn hơn, nó sẽ tăng chỉ số hơn. Hợp lý. Rồi, thôi tất cả chúng ta dừng đây anh em. Hôm sau chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình của Henry sau. Với cuộc đi tìm team me. Rồi, anh em ở những buổi clip tiếp theo, nếu anh em xem hay nút subscribe chung của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.